Sau video trước là món omurice thì Cương đã nhận rất là nhiều cái yêu cầu từ các bạn khán giả là làm sao để làm cái món cơm cuộn trứng kiểu Nhật còn gọi là tamagoyaki. Thì món tamagoyaki này á là bao gồm những cái nguyên vật liệu cực kỳ rẻ tiền. Đây là một cách chinh phục bạn gái của các bạn trai với vốn vô cùng rẻ. Đó là trứng gà, rượu sake. Rượu sake này không cần phải là rượu mắc tiền đâu, chỉ là rượu nấu sake bình thường thôi. Rượu sake, rượu ngọt mirin, đường, hạt nêm hondashi và muối, chỉ vậy thôi ha. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau mà bắt đầu làm món này ha. Trước tiên là mình cần 6 quả trứng gà. Trước hết là mình sẽ nêm đường ha, cho miếng đường vào, bột cá hondashi, một ít muối thôi nha các bạn. Ở Việt Nam mình đó là nó sẽ sử dụng chỉ có nêm muối, hoặc là các vùng miền Tây là họ nêm thêm đường và họ chiên chung với lại hành lá và tỏi và củ hành tím ha. Riêng với trứng cuộn của Nhật á, thì họ sẽ nêm thêm sake và mirin để tạo nên hương vị đặc trưng của món ăn này. Mình đánh đều lên, sau đó mình sẽ rây mịn lại. Bước tiếp theo nữa là mình sẽ làm nóng dầu của mình lên ha. Để làm cái món trứng cuộn này, thứ nhất mình phải sử dụng một cái loại chảo đặc chế. Chảo này thì mình có thể mua ở các siêu thị Nhật. Nếu như mà các bạn thắc mắc dầu lạnh là cái gì á, thì dầu lạnh là dầu không nóng thôi ha. Khi mà dầu lạnh trở thành dầu nóng rồi á, mình sẽ cho nó vào lại trong cái chén dầu của mình và mình bật lửa nhỏ. Mình sẽ tráng cái phần trứng này vào trước như thế này. Mình hy sinh phần trứng này trước để cho chảo mình nó không bị dính. Nếu như mà cái chảo các bạn xịn á, thì các bạn không cần phải làm bước này. Do nhà tôi nghèo, ba má đông tôi xào chảo cũ. Rồi ha, sau đó mình sẽ lật đôi cái miếng trứng này lại như thế này. Mình lại cho một miếng dầu lên phía trên. Sau đó mình đẩy cái phần trứng này lên trên nha các bạn. Đẩy phần trứng lên trên. Tiếp tục mình lại cho một ít dầu vào trong đây và cho một lượng nhỏ trứng vào trong này. Nhanh tay mình hơi nâng cái phần trứng mà mình đã chiên trước đó lên trên và trải đều phần trứng mới. Mình làm cho tới khi mà cái trứng cuộn của mình nó đầy vung lên hẳn luôn. Cái món trứng á, thật ra là cái món mà tôi yêu thích nhất từ nhỏ tới lớn. Thậm chí nó là cái món cứu đói của tôi khi mà tôi ra nước ngoài luôn. Tôi có thể ăn trứng 30 ngày mà không biết ngán. Cho nên thường những món nào mà liên quan tới trứng là tôi rất là hứng thú về nó. Nên bây giờ thân hình tôi nó hơi phì nhiêu chút xíu và tròn như trứng. Sau khi chiên xong thì công đoạn cuối cùng của mình là ép cái trứng lại để cho nó theo cái hình dạngที่mình mong muốn ha. Đó là mình dùng một cái mành tre mà để cuộn sushi á. Mình sẽ đẩy hơi ép nó lại. Mình ép nó lại để cho cái phần trứng bên trong nó được gọn hơn các bạn. Nếu như không có mành sushi á, thì mình sẽ sử dụng một cái vật dụng nào đó bằng gỗ để mà mình vừa vặn với lại cái chảo chiên trứng của mình ha. Sau khi mà mình đã ép cái trứng của mình gọn lại rồi á, thì mình sẽ sử dụng một cái thớt vuông như thế này, hoặc là cái dĩa cũng được nếu như ở nhà mình không có những cái thớt này ha. Mình úp ở đây ngay phần trứng và mình lấy cái phần trứng ra. Rồi nếu như hụt á, thì mình có thể làm cái trứng khác. Và mình cuộn lại ha, mình mình tạo dựng cái hình ảnh cái món trứng của mình nó có hình hài đẹp hơn. Mình có thể ép như thế này. Sau đó mình cho lên dĩa. Mình rest cái trứng của mình theo hình dạng này trên dĩa của mình. Và mình dùng một cái vật nặng như thế này mình cho lên trên. Và rest nó trong khoảng 10 tới 15 phút cho tới khi trứng nguội là được. Vậy là Cương đã hoàn thành món tamagoyaki của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Các bạn có câu hỏi gì nhớ đặt câu hỏi ở phần comment bên dưới và đừng ném đá Cương vì món này.
Hẹn các bạn ở các video sau. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.